Mới nghỉ 2 ngày mà nhiều xe mới về quá nhỉ. Chào anh em nhá. Ngày hôm nay đặt xe tải bán gì? Và chào tất cả anh em. Em đã vắng mặt hơn 2 ngày rồi. Có công việc cá nhân đi tìm bồ mới anh em ạ. Thì hôm nay em lại quay trở lại với anh em đây trong những vlog phiêu lưu ký. Hôm nay sẽ là những cái mẫu xe mới về nhưng mà vẫn quen thuộc. Quanh đi quẩn lại em chuyên dòng Kia với Olin thôi. Đấy, Kia mà không bán được em lại chuyển sang mấy con SL. SL dạo này nhiều quá anh em. Hôm qua có một vị khách hẹn là lên xem con thùng kín này nhưng mà chưa lên, hẹn ngược lại là hôm nay sẽ lên, thì không biết là anh Giai anh có lên xem con SL thùng kín không. Có 2 con thùng kín để làm giống thôi. Đấy, bán được con thùng kín thì dường như là cũng có tí oxy để thở. Nhiều thì nhiều nhưng mà cứ rẻ, ngon bổ rẻ đẹp lại em lại về thêm L250 SL 2021 này. Rồi là gì? Nghĩ con S700. Đấy, những con S700 của nhà Photon quá là rực rỡ luôn. Bây giờ còn một con trắng và một con xanh. Anh em thích con nào là vào việc con đấy. Dạo dài những cái mẫu xe 5 tấn 500 new cũng được quan tâm rất là nhiều. Đời 18 bán rồi. Đấy, đời 19 bán rồi. Cái con 20 hôm qua khách giả, đây con 20 này hôm qua khách giả 335 triệu thì em không bán được. Em đã bảo ở nhà là 365 triệu. Em bớt còn 345 triệu là em bán. Dưới giá đấy là em không bán. Anh lên mở hàng giúp em. Nhưng mà đến nơi thì anh Giai anh ấy vẫn cứ mặc cả, bớt còn 335 triệu em không bán, thế là lại về không. Đấy, 34C này, Photon S700 thần thánh. Bây giờ linh cơ nhiều anh em còn nghi ngờ, nhiều anh em không thích. Bây giờ chuyển lại cái dòng S700 này sướng phê loài luôn. Đây, một số những mẫu xe mà lâu lâu phải lên sóng để anh em đỡ quên. Đó là em còn một con Isuzu thùng kín nhá. Con này là đang hô là 345 triệu nhưng chắc là hạ nhiệt dưới 300 anh em thiện chí giá nào cũng bán. L250 SL 2022 Idol nhà em. Cái con L350 này cũng thế, L350 2022 này, con này cứ loanh quanh hơn 3 đồng một tí là bán rồi. 365 triệu thì chắc là một quýt cũng không bán được, để lâu quá rồi cho nên là bây giờ em xả kho chạy ngâu anh em ạ. Đấy, ở bãi em thì rất là nhiều xe, anh em thích mẫu nào thì cứ vào mà nhặt thôi. Cứ vào mà nhặt, anh em vào nhặt ít thì nhặt con, nhặt nhiều nhặt vài ba con về nhà. Đấy, về nhà mà bán, không bán được đỉnh à. Ok, anh em nói vui vậy thôi chứ anh em có nhu cầu công việc như thế nào bình luận xuống bên dưới nhu cầu công việc và khả năng tài chính, em tư vấn hoàn toàn miễn phí cho anh em để chọn xe phù hợp với lại nhu cầu công việc và khả năng tài chính để mà kiếm tiền. Hiện tại em đang có mặt ở bãi trên, em có 2 bãi, một bãi Kia và một bãi xe trên 3 tầng rưỡi. K200 nhá, K200 2023 thùng lửng, em về một đội quân thùng lửng luôn, chưa bán được con nào. K250 2019 con này cũng mới về. K250 2021 này, toàn hàng VIP thôi. Nói chung là anh em mà lên xem K250 đợt này của em là toàn hàng VIP thôi, anh em không có lối thoát luôn. H150 wow, quá nhiều những mẫu xe. Thêm một em SL nữa này, thêm một em SL này, quá nhiều SL, 20 con SL. Một con thùng lửng máy cơ dành cho anh em chở vật liệu xây dựng, thùng lửng máy cơ K140 215. Hôm trước cũng chưa lên sóng cho anh em được, hôm nay lên sóng hết. K190 217 C1 các thứ anh em lưu ý nhé. Quá nhiều SL luôn anh em ạ, quá nhiều SL luôn. Bây giờ ra xem cái ao đã lấp hết rồi. QKD 230 cọc đợi ra tên rồi, lấp hết ao rồi anh em ạ. Đấy, lấp hết ao rồi, mở rộng ra để thêm được nhiều xe hơn, để chứ ế quá không có chỗ để xe. Đấy, anh em ơi, 2025 này. Đấy, 2025 SL 2025 xe mới em đã tìm hiểu rồi. Xe mới nếu mà anh em mua mà không cần phải mặc cả gì, lăn bánh nó cũng phải rơi tầm 560 triệu, 565 triệu. Còn nếu mà anh em mà có quan hệ tốt với sale, cắt hết tất cả các thứ đi thì lăn bánh tốt thì nó sẽ là 535 triệu. 530 lăn bánh. Đời 2026 bản SL giá rất là tốt. Còn như con 2025 này tất cả sơn zin, xe zin nhá, bạt mới đã lên màn hình, còn nguyên ni lông này, lót sàn inox đầy đủ, chuyên chở chè thì em đang hô bán là 485 triệu đồng bao hồ sơ cho anh em, thì anh em rẻ hơn được đâu đó là được tầm 60-70 triệu. Bỏ ra hơn 400 triệu anh em khoảng cho em đớp tí. Nhưng tất nhiên giá còn thương lượng và linh động rồi. Anh em cứ thiện chí thì giá còn thương lượng và linh động cho anh em nhé. Ok, tem mới. Đấy, L250 SL. Trong đây rất nhiều xe, quá nhiều lựa chọn luôn. Bán chạy ngâu thôi. Đấy, 2022 H150 bán chạy ngâu thôi, không phải chạy quảng cáo nữa mà chạy ngâu thôi. Từ 150 đến 200 thì anh tìm con nào? K3000 hay K2007? K2007 gì? Cứ đi một vòng đi, con nào chỉ con đấy, cái này Nhiều lắm. Bây giờ anh tìm phân khúc tầm 200, cái loại tầm tấn, hơn tấn thôi đi, hơn 2 tấn. Bây giờ anh cần thùng dài 3m2, 3m rưỡi. Anh cần 3m rưỡi, 2.
3m2 chạy thụt hay chạy nhíp anh? Chạy nhíp thì tầm 200 à? 200 quay đầu à? Chạm cái lẻ một tí cũng được mà. Thì nó phải 3m rưỡi trở lên, 3m4 anh ạ, không có 3m2. Tại vì ấy, những cái con ví dụ chạy thụt ấy thì nó sẽ là 3m2, còn chạy nhíp nó sẽ là 3m4 trở lên. K3000 thì nó sẽ được 1 tấn, K140 1 tấn 4, K165 nó là 2 tấn 4. Nó khác nhau về tải thôi. Thì K165 thì nó rơi vào tầm hơn 200, 255 triệu đời 15. K3000 là 205 triệu đời 13. K140 là 225 triệu đời 14. Đấy, anh xem từ con đời 13, anh nếu mà tầm 200 thì xem đời 13, mà hơn 200, 250 thì xem 2 tấn 4 là K165 đời 15. 13 rồi. 13 đầu kia ấy. Thì nó chỉ khác nhau về tải thôi. Tải thì nó không có đâu, tải bọn đời thấp nó chỉ được 1 tấn 2. Còn đâu là nên đến K165 thì anh xem đời 17. À đời 15. Đây, nếu con này 25 triệu. Ở trong kia còn mấy con nữa. Thì những bọn này nó được 2 tấn 4 đủ thùng dài 3,5 m. Ok anh, đổ dầu luôn anh ạ. Vâng, ok anh, cảm ơn anh. Chưa xác định được tìm con gì anh? Olin có Olin ở dưới bãi dưới. Bãi dưới em có em khóa cửa mà anh đã làm gì được xem. Dạ, Thế thế là chưa được xem này. Thì Olin anh tìm lại gì? Em có 2 bãi mà. Thì ra đấy cứ thấy phù hợp con nào thì Olin 3 tấn 490. Thùng dài 3m7. 4-5 tấn đấy. 2 lại 45 tấn, 425 tấn. 4 tấn. Còn lại Nó khoảng thế. nó sẽ có phân khúc là 3 tấn rưỡi và phân khúc là 5 tấn. Thì anh tìm 5 tấn hay 3 tấn rưỡi? 3 tấn rưỡi. 3 tấn rưỡi tầm mấy trăm anh? Ở bên kia dưới kia thì em để những xe tầm trên 300 mình không mua đúng không? Thì em mới về một con Olin 345 tải 3 tấn 490 thùng 3m7 là 25 triệu. Đây em vừa về. Ở trên đây đây. Hôm qua em vừa gọi bà vợ anh sao ấy. À Nhung thì ok. 38 kia. Vâng đúng rồi. Olin 345 thùng 3m7 mở 5 bửng tải 3 tấn 490 255 triệu bao gồm chi phí làm đẹp. Xe chưa tỉa cho sơn xi, có mục tí mọt tí cua lốp thì đang chuẩn bị đi làm. Thế thôi, cột kèo zin máy zin vừa đăng kiểm xong, đăng kiểm mới. Hỏi mới. Con này xe nó được cái là thứ nhất là nó được tải được 3 tấn 490, cái đời cũ của nó chỉ được 2 tấn 4 thôi. Và đời cũ nó là thùng 3 vách, nó vẫn là phanh dầu. Đời trước nó là 3 vách chưa, nó chưa lên 5 bửng. Không, nó chỉ loanh quanh tầm 6-7 tấn quay đầu thôi anh ạ. Tại vì nó là máy bé mà 8 tấn, kể cả 10 tấn nếu mà đi bọn chở trung chuyển nó vẫn chạy được. Nhưng mà bảo đi nó đều đi mức trung bình nó rơi tầm 6 tấn là thoải mái. 5-7 tấn quay đầu. Thế thôi, 5 tấn quay đầu thôi. Máy nó 2.7 thôi mà. Turbo con này nó ngang ngửa con K165 thôi, thùng nó to hơn, rộng hơn. Máy cam kết zin anh ạ. Cột kèo zin máy zin. Bảo hành đến lúc hỏng. Bảo hành đến lúc hỏng. Anh cân đối em cứ ơi ạ. Em cắm lại lên trên đấy à? Trên định hóa à? Có người trên này. Ok anh. Vâng, ok anh em. Đây rất nhiều anh em xem Olin 345 nhé. Đấy, con đấy rất vừa tầm. Không biết là nó gọi là có duyên hay là mất duyên nhỉ. Xem nhưng mà chưa mua, chưa dọn dẹp xong. Bởi bây giờ 2 giờ chiều. Thế là bác xem con 345 thì quay lại chốt con 5 tấn. Và các bác ở Bắc Giang buổi sáng hẹn lên xem K2700, 150 để anh tiếp lốt cho. Thoải mái. Bảo hành 1.000 năm. Như nào anh? Như nào em quyết cho? Anh xem con nào? Em xem là xong con 19, Vâng. nhìn lên 20 nhưng mà mấy con đấy thì là em chưa thích. Thì sang con 20 nhưng mà sang con 21 nhưng mà nó chưa đổ lên và để tính tiếp. Thế còn lên đến đây là muốn mua lên đến đây. Đi bao nhiêu cây lên đến đây chẳng nhẽ lại Bây giờ không thích con nào à? Về à? Không thích con nào? Ý là bây giờ anh thích con 20 hay Con 21 thiếu tiền rồi. Thích 20 21. Giờ xem là xem con 19 thôi. 19 20 quay đầu thôi. 19 20 thì lại không ưng, thì sang con 21 thì lại thiếu một ít tiền nữa. Sang con 21 thì này. thiếu cho nó. Con 21 con 20 ở trong kia cũng đẹp mà. Con biển 98 ấy. Con 19 biển 99 trong kia chả đẹp à? Con biển 98 ấy. Con màu xanh ngọc này. Con màu xanh ngọc này. Đời bao nhiêu á? Đời 20. À bên đây à? Ừ. Xong rồi. Con đấy cũng không thích. Em xem có 3 con này nhưng mà em Xem 2 con 19 với 1 con 20 rồi nhưng mà chưa ưng. Ok con đời 19 biển 99 con đấy không à? Con đấy nó đẹp mà. mỗi người một năm thì Thế con biển 97 kìa. Thì xuống đây thiếu em cho nó. được rồi, em cảm ơn nha. 21 thì bán bằng 19 mua không? Trả bao tiền? Quan trọng anh trả bao tiền? Tưởng thích con 20 thì em bàn giá. Đấy, người ấy đang hỏi là cái con gì Đâu? nhưng mà nếu anh gọi là không Con 20 nó đẹp thế mà không thích. Máy zin cột kèo zin. Anh xem lại con 20 được em quyết con 20 cho. Mà cứ ấy là ấy phần nào ở đây có nhiều đời mà anh. Bây giờ 20 21 đây nó chỉ là đời đây, con 20 là đẹp rồi. Ở đâu chưa như nào thì xem thêm. Em đã xem K50 ở đây em có 20 mấy con K50 mà không thích con nào. Tiền anh mua tầm bao tiền? Từ 350 thì xem
Đấy có cố lên lấy con đời 20. 21 thì 21 kiểm cân 21 xếp đồ. vừa đủ tiền cho lợ, vừa bớt vừa cho lợ, cho anh lợ 30 triệu trong vòng 1 tháng, cho test xe luôn, bảo hành máy luôn. Lấy 21 cho anh lợ, thiếu ít cho lợ được, không lấy lãi luôn. 2021 đi 4 vạn zin, trên 2021 thì đi 4 vạn zin, thích rút được luôn, trả hết lợ thì rút. Mình xem mình có chứng kiến đến 20, thực ra 19 hay 20 kể con 20 để 98 con đấy nó đẹp ngang ngửa 22, mà không thích lên hẳn 21 ở đây thì cho 350 là mua được rồi. Lợ thiếu một tí em cho lợ, nó có thiếu nhiều đâu, đằng nào vẫn không xem, đúng không? Mình tính mình xem mãi mới ưng được một con đâu mà. Mình ưng rồi thiếu nhiều chẳng nói, thiếu có chục triệu 20 triệu thì cố lên một tí, lùi một tí, xong còn ít thì cho anh lợ coi như thời gian anh test xe, test chán thì chúng lên giả phải bái mà. Đấy Có gì không? vâng, nếu mà thích có 21 rồi anh trả một giá chát được, em để cho em vừa bớt, em vừa để cho 385 triệu thì em bớt cho anh một chút, cố lên tầm 20 nữa là vào việc. Anh trả thẳng bây giờ anh có 350 thì anh thiếu lại tầm 20 là ok. Đùa đâu ơi, bây giờ cắt đầu chết liền, cho khách hàng tí hy vọng cũng muốn bán. Tưởng 2020 đẹp mà. Lấy 5 tấn này. Lấy rồi, đây chỉ không quả cao ấy. Đây giống Đi xe đấy không? giống ở trên kia. Đâu thì em cũng hỏi anh xem mấy tấn, anh cứ bảo Người ta đang Phải đến rồi hết bãi này bãi kia không mua được phải mua. em đưa anh 2 bãi, còn bãi cuối thì đi là thì anh em đi là thiện em bảo để mua này. thì còn bãi Cuối cuối em anh đến đây là thấy cái bãi đấy đóng cửa anh không có vào. thì đấy thì em bảo Xong về rồi nhìn thấy rồi cũng lại không vào. em bảo em bảo em gọi lại cho anh mà. Sau cơn mưa trời lại nắng, các bác lúc lấy xe là mưa tầm tã đấy, người ta gọi là có lộc đấy, thì các bác đi chở cả lộc về nhà thôi. Bây giờ là 3 giờ chiều thì em Long lại lên phiên live. Anh để máy ở dưới sạc dưới xong xuống đăng nhá. Khả năng là kết thúc buổi chiều ở đây thôi nhỉ. Hai chú lên đường đấy. Bác kia là bác ấy vừa ấy xem con L250 SL đánh con su bắt cóc lên, xem con L250 SL bắt cóc cảo. Đây, nắng lên rực rỡ rồi lại mưa. Nhiều người nhìn quá. Chỉ xin bán 2 con một ngày. Ok, hẹn gặp lại anh em vào ngày mai nhá.